mình xong rồi. Có cầm lật đi. Để anh đi gọi công an. Một số chuyện của bọn em đấy lại đến phá nhà. Kiểm tra luôn thôi. Thầy ông đây là có thầy ấy. Ôi đây rồi. Không xuống đây. Đi vào phòng đó. Tạo đây. Anh ơi. Hả? Em chậm nhé. Vâng vâng.
này cắt đủ. Vâng. Có nặng không anh? Nhưng mà thật nhá. Vâng. Sao ai vào nhà phá nhà của mình đấy nhỉ? Có cung tuế thế này. Đó, anh nhấp cái đùi xuống. Vâng. Điền thao này.
như có người sao ấy. Đây có vết không thấy ghi rết đây này. Được giấy hết rồi, đồ của mình rồi. Nhưng mà sao bên này làm sao ấy? Của mình giấy hết rồi. Có lông không? Không đủ được rồi anh ạ. Nếu mà Không đủ đâu. Nhưng mất 3-4 con thì nhiều rồi đấy. Mất cả lông luôn. Đây là có kem đi. nào cho anh. Đây là phải tìm cách gì để ăn được nó này. Cứ để vào cái chỗ thế này thì không được đâu. Chỗ nào của mình về phá nhà của mình anh. Vâng. Hay là bây giờ em ở nhà nấu cám lợn đi. Để anh đi gọi công an. Xong là anh lấy cán bộ công an đi bắt cái trộm. Nhá. Em ở nhà nấu cám lợn nhé. Vâng. Anh đi cẩn thận nhé. Vâng. Để anh đi. Em ở nhà nhé. Vâng. Anh đi cẩn thận nhé. Vâng.
Anh ơi, có cái gì đây? À, em ở đây hỏi các anh một số chuyện. Vâng. Có gì một số chuyện? Vâng. Bọn tôi có việc gì không anh? À, hôm nọ ấy, kẻ trộm nó lại đến rồi, trộm đồ của bọn em, đấy lại đến phá nhà. Đến đây để gọi hai anh lên bắt tìm kẻ trộm của em.
luôn thôi. Vâng. Bây giờ ở đâu luôn anh? Vâng, đây giờ đang là giờ 2 thôi em. Có cần đồ đạc gì không anh? Không cần. Vâng. Giờ anh đi theo em. Không có cứng gì đâu. Đây có một cái này là có vịt ấy, cái này là vịt nó ăn cơm vịt của em hay sao ấy. Mở xem. Đây đúng là vịt của em hay sao ấy rồi. Nó ăn trộm của em ấy. Đây, Thì nói đâu? Rồi mình cất vào đây đi. Bây giờ không bắt được người thì làm nào anh nhỉ? Đúng đó, lúc cái đại thì nó vừa lấy vịt thì Lấy dinh à? cái gì? Cái xuống Xuống ở dưới này đi, dưới gần là thế nào đi. Dinh này thì em xuống ở đây, ở chỗ này.
Đâu này có này. Ôi đây rồi. Thôi xuống đây. Này này, Ăn trộm à? Trộm. Hả? trộm vịt của tao không? Thầy bắt được chứng cứ đây rồi. Đây vịt của tao mà. Vịt của ông ngoại đây. Hai con vừa tôi xem qua nhá. Đấy, ăn chỗ đâu? Đây, giờ phải lập biên bản nhá. Chắc chắn không Đây anh? là trộm hai rồi đây rồi đấy. Quay tôi nuôi. Vịt đấy. Tôi Ông tự trước nuôi tôi ấy. Ông tự nuôi mà cho vào túi như này à? Thôi chói đấy, chói lại cho lên phường. Con lấy củi đây này định nấu ăn như thế khai đi. Bây Giờ giờ nói đi. bây giờ mà nói Nhận hay đâu? không nhận đâu. Không. Không nhận giờ làm biên bản đó. Phải làm Biên bản cho lên phường điều tra rồi Hoàng. Điều tra rõ ràng. Ông mở ra đây, cho nó ăn cho đâu? Không phải ăn trộm. Không phải ăn trộm. Ông khai không? Khai không? Khai cho lên phường. Đấy Cái là này là cái khai. gì? Không trộm đây là cái gì? Cho lên phường. Đồ cho lên phường luôn. Đi. Đưa lên phường. Không phải Cho lên phường luôn. đưa lên phường luôn. Để em xin anh. Nhá. Có cái gì thì khai cái đấy. Trộm được mấy lần rồi? 4 lần. 4 lần à? Trộm được 4 lần rồi. 4 lần đúng không? Đấy, giờ nói hết tất cả là những đã trộn là tất cả những vụ gần đây thường xảy ra đấy. Nói đi. Cái gì trộm cái gì? Đầu tiên em đi chụp con lợn. Lợn à? Vâng, Thế trộm mấy con? chụp không được, xong em đi chụp con vịt. À trộm vịt à? Vâng. Thế là chủ nhà mất bao nhiêu con vịt rồi? Đợt trước là mất 4 con, xong về sau hôm nay đã mất thêm 2 con nữa ạ. Bao nhiêu con này? Đợt trước là trộm mất 13 con. 3 con à? Vâng. Thế có đúng như thế không? Đúng ạ. Có đàng hoàng. Thế hôm nay xong lại mất thêm 2 con nữa. 2 con là 15 con à? Vâng. Đi vào đây. Rồi, Xong rồi lại cho lên đây đã. Rồi, đây, đi lên đây. Đấy nhá, giờ có như là bắt được quả tang rồi nhá. Đấy, cái kia đây rồi. Giờ anh có biên bản ở đây rồi. Đấy, có gì anh tự điều tra rồi em cứ cầm vịt được thế. Vâng vâng. Yeah. Đây là vịt của nhà tôi đấy. Em cứ mang đi đi. Giờ để đấy. Nhớ nhá, lần sau không có lần sau nhé. Vâng. Về đây. Đây là nhà vịt đấy. Giờ em cầm đồ về. Vâng vâng. À, cho cán bộ ơi. Đây, để nhờ các anh em đưa cho các anh con vịt. Anh cầm của em ấy. Đấy là trách nhiệm của anh. Không, đây là đồ. Các anh ơi, cảm ơn các anh nhé. Vâng vâng. Chào em rất cảm ơn các anh nhé. Vâng, các anh về nhé. Vâng vâng.